Hàn Quốc lý giải ông Kim Jong-un có sử dụng người thế thân hay không? Vì sao lãnh đạo Kim trao quyền lực nhiều hơn cho em gái? Biệt kích Triều Tiên có quy mô khủng 200.000 người, nhưng đáng sợ nhất là tinh thần chiến đấu. 7 chi nhánh ngân hàng Myanmar bị tấn công, nghi do bán đứng phe đối lập. Facebook chính thức đổi tên tập đoàn thành Meta với tham vọng vũ trụ ảo. Nhà khoa học Đức cảnh báo biến thể A30 kháng được vaccine Pfizer AstraZeneca. Nga xây thêm hàng loạt nghĩa trang để chôn cất bệnh nhân Covid-19. Trung Quốc phong tỏa 3 thành phố khi dịch tái bùng phát ở 11 tỉnh. Khám phá bí ẩn kỳ này, giải oan cho cá mập trắng, vì sao chúng cắn chết người. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Tình báo Hàn Quốc cho biết lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un sụt khoảng 20 kg, nhưng dường như không gặp vấn đề về sức khỏe nào. Ông Kim trông có vẻ ốm hơn khi xuất hiện trong cuộc diễu binh vào tháng 9 và các sự kiện quan trọng tiếp đó. Theo đài Nhật Bản NHK, truyền thông Hàn Quốc và Mỹ từng nghi ngờ ông Kim đã có thế thần, thay mình xuất hiện trước công chúng. Tuy nhiên, Dịch vụ Tình báo Quốc gia Hàn Quốc hôm thứ Năm, 28 tháng 10, đã báo cáo trước Quốc hội về đánh giá sức khỏe của ông Kim. Ông giảm 140 kg từ năm 2019 xuống còn 120 kg ở hiện tại. Tình báo Hàn Quốc sử dụng trí tuệ nhân tạo và màn hình có độ phân giải rất cao để phân tích từng bức ảnh chân dung. Nhờ vậy, giới tình báo có thể bác bỏ giả thiết ông Kim đang dùng bản sao thế thần. Cơ quan tình báo cũng đánh giá về chương trình phát triển tên lửa và hạt nhân của Bình Nhưỡng. Họ nói có nhiều dấu hiệu cho thấy Triều Tiên đang vận hành cơ sở hạt nhân chính ở Neompyeong, cũng như xử lý rác thải hạt nhân tại đây. Bình Nhưỡng đã lần đầu tiên thử tên lửa siêu thanh mới phát triển vào tháng 9 và nhiều khả năng sẽ tiếp tục thử nghiệm trong thời gian tới. Cũng theo giới tình báo Hàn Quốc, bà Kim Yo-jong, quan chức quyền lực và em gái của nhà lãnh đạo Kim Jong-un, hiện đang phụ trách các vấn đề ngoại giao và an ninh quốc gia Triều Tiên. Cụ thể, bà Kim được bổ nhiệm vào Ủy ban Quốc vụ Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, nơi quyết định các chính sách của đất nước. Một thành viên của Ủy ban đã rò rỉ thông tin cho giới tình báo Hàn Quốc. Bà Kim thực hiện 34 nhiệm vụ công chúng trong năm nay, gấp đôi so với con số 17 năm ngoái. Bà đại diện cho anh trai gửi đi thông điệp đến Mỹ và Hàn Quốc. Nữ quan chức cũng đưa ra lời khuyên về các vấn đề đối nội. Tại sao lại như vậy? Phía Seoul cho rằng ông Kim giao quyền lực cho em gái để tập trung hơn vào thể chế chính trị nhằm củng cố quyền lực. Nhà lãnh đạo đã loại bỏ các bức hình của ông nội và bố khi họp mặt đảng cầm quyền. Thuật ngữ chủ nghĩa Kim Jong-un đang bắt đầu được sử dụng, theo giới tình báo Hàn Quốc cho biết. Năm 2021 đánh dấu một thập kỷ cầm quyền của ông Kim và nhà lãnh đạo 37 tuổi đang muốn thành lập một bộ máy chính quyền với lý tưởng riêng. Triều Tiên gần đây răn đe đối thủ bằng các vụ thử nghiệm vũ khí hạt nhân, bất chấp nền kinh tế suy kiệt và xã hội bất ổn. Theo Business Insider, nếu như Bình Nhưỡng không kiềm chế mà thổi bùng giao tranh, năng lực quân sự đáng sợ của họ có thể cướp đi sinh mạng của hàng trăm ngàn, thậm chí hàng triệu người. Triều Tiên sở hữu vũ khí hạt nhân, tên lửa đạn đạo và hàng ngàn khẩu pháo, hàng triệu binh sĩ trung thành. Vậy nhưng, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un còn có một vũ khí bí mật khác, đó là lực lượng đặc nhiệm. Quân đội Nhân dân Triều Tiên KPA có quy mô lớn hàng đầu thế giới, có khoảng 1,3 triệu binh sĩ tại ngũ. Bình Nhưỡng còn tổ chức thêm 200.000 lính thuộc các lực lượng đặc biệt, bao gồm trinh sát tình báo. Gần đây, Cục Tình báo Quốc phòng Mỹ DIA báo cáo rằng lực lượng đặc nhiệm của Triều Tiên được huấn luyện đặc biệt và trang bị vũ khí mạnh mẽ hơn so với binh sĩ thông thường. Nếu họ có thể tấn công vào Hàn Quốc, thì sau đó dễ dàng làm rối loạn cả tiền tuyến lẫn quân tiếp viện. Biệt kích Triều Tiên sở hữu công nghệ vũ khí kém hơn nhiều so với Mỹ và Hàn Quốc. Tuy nhiên, họ đặc biệt nguy hiểm vì sự trung thành và ý chí chiến đấu ngoan cường, sẵn sàng chết trên chiến trường. Theo quân đội Mỹ, học thuyết và chiến thuật của quân đội Triều Tiên đối với các hoạt động trên bộ phần lớn vẫn giữ nguyên kể từ chiến tranh Triều Tiên những năm 1950. Trong đó, lực lượng biệt kích đóng vai trò quan trọng, họ tìm cách tấn công kẻ thù từ nhiều hướng khác nhau. Học thuyết quân sự Triều Tiên nhấn mạnh tốc độ và tính bất ngờ. Lực lượng biệt kích có hai nhiệm vụ: một, thâm nhập vào Hàn Quốc, tiến hành chiến tranh thông thường và phá hoại hậu phương của liên quân Mỹ-Hàn. Và hai là bảo vệ Triều Tiên khỏi lực lượng đặc nhiệm của Mỹ-Hàn. Nếu giao tranh bùng nổ,
lực lượng biệt kích Triều Tiên sẽ nhanh chóng băng qua khu phi quân sự và nhấn chìm Hàn Quốc bằng quân số áp đảo. Cố gắng lặp lại chiến thuật đã sử dụng trong giai đoạn đầu chiến tranh Triều Tiên, thời điểm Bắc Triều Tiên gần như đã đẩy lùi quân Hàn Quốc và Hoa Kỳ sát ra biển. Báo địa phương Myanmar Now vừa đưa tin 7 chi nhánh ngân hàng tư nhân KPZ đã chứng kiến các vụ nổ liên hoàn ngay từ giữa trung tâm thành phố Mandalay, lớn thứ nhì Myanmar. Vụ tấn công xảy ra khi có lo ngại ngân hàng tư nhân bắt đầu cung cấp thông tin khách hàng cho chính quyền quân sự. Giới cầm quyền ở Myanmar dường như đã yêu cầu giao nộp thông tin để truy tìm những ai chuyển khoản ủng hộ phe đối lập, nhằm tìm cách lật đổ chính quyền thống tướng Myanmar và khôi phục thể chế dân chủ. Gần đây, hàng loạt tài khoản thanh toán KPZ Pay cũng đã bị đóng băng nếu người dùng thực hiện chuyển tiền cho phong trào bất tuân dân sự. Hiện giới chức Myanmar chưa thông báo về các vụ nổ, cũng chưa có bên nào đứng ra nhận trách nhiệm. Từ khi xảy ra đảo chính hồi tháng 2, quân đội Myanmar thẳng tay đàn áp người biểu tình, khiến cho hàng trăm dân thường tử vong và hàng ngàn người bị bắt. Sau nhiều ngày khiến dân tình xôn xao trước thông tin nhá hàng tại hội nghị Facebook Connect thường niên diễn ra dưới hình thức trực tuyến vào rạng sáng ngày 29 tháng 10 theo giờ Việt Nam, CEO Facebook Mark Zuckerberg đã chính thức thông báo đổi tên tập đoàn thành Meta, một bước ngoặt được đánh giá là giống với cách của Google đổi tên thành Alphabet vào năm 2015. Việc đổi tên này cũng đánh dấu rõ tham vọng của Mark Zuckerberg trong chiến lược thoát khỏi cái bóng của ứng dụng truyền thông xã hội Facebook với sức ảnh hưởng khổng lồ trên toàn cầu, để xây dựng nên một vũ trụ ảo Metaverse với thực tế ảo và thực tế ảo tăng cường sẽ làm trọng tâm phát triển của công ty. Hiện tại, thương hiệu của chúng tôi được liên kết chặt chẽ với một sản phẩm đến mức nó không thể đại diện cho tất cả những gì chúng tôi đang làm hôm nay, chứ chưa nói đến là trong tương lai, Zuckerberg chia sẻ. Nói đến cái tên Metaverse, đây là một thuật ngữ về thế giới ảo 3D, trong đó có nhiều avatar đại diện cho mỗi con người thật, được đặt ra trong một cuốn tiểu thuyết khoa học viễn tưởng cổ xưa Snodgrass cách đây 3 thập kỷ và hiện đang thu hút sự chú ý ở thung lũng Silicon. Để thực hiện chiến lược Metaverse mới, Facebook còn công bố kế hoạch thuê 10.000 nhân sự từ Liên minh châu Âu EU. Đang nói, việc đổi tên diễn ra trong bối cảnh gã khổng lồ truyền thông mạng xã hội đang hứng bạo chỉ trích từ các nhà lập pháp và cơ quan quản lý toàn cầu vì cho rằng các chính sách của Facebook chỉ phục vụ cho lợi ích của mình và bỏ quên người dùng. Trong lúc đó, sóng gió với Facebook còn dữ dội hơn với việc cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa cáo buộc CEO Mark Zuckerberg là tội phạm vì đã tài trợ 400 triệu đô la cho các văn phòng bầu cử địa phương vào năm ngoái. Ông Trump nói, việc quyên góp của Zuckerberg cho các văn phòng bầu cử địa phương là bất hợp pháp. Một báo cáo phân tích cho thấy khoản tài trợ đã thúc đẩy tỷ lệ cử tri đi bầu cho đảng Dân Chủ tại các khu vực như Georgia. Tuy vậy, thông tin từ phía CEO mạng xã hội đình đám cho rằng hàng trăm triệu đô la được Zuckerberg và vợ Priscilla Chang quyên góp vào năm ngoái chỉ nhằm mục đích giúp các quan chức bầu cử đang gặp khó khăn trong việc đảm bảo đủ tài chính để thực hiện các biện pháp phòng dịch an toàn như mua mới thiết bị y tế, qua đó đảm bảo cuộc bầu cử sẽ không bị gián đoạn bởi đại dịch Covid-19 và thu hút cử tri tham gia bỏ phiếu trực tiếp. Được biết, cựu Tổng thống Donald Trump đã liên tục chỉ trích Facebook sau khi tài khoản của ông bị cấm vĩnh viễn sau cuộc tấn công ngày 6 tháng 1 vào Điện Capitol. Những ngày gần đây, ông Trump thậm chí đã công bố một mạng xã hội mới của riêng mình tên là Truth Social, có tham vọng thay thế Facebook và cả Twitter. Một máy bay phản lực của chính phủ Ethiopia đã không kích vào thủ phủ của khu vực phía Bắc Tigray hôm thứ Năm 28 tháng 10. Báo cáo từ một bác sĩ tại hiện trường cho biết 10 người đã tử vong trong cuộc tấn công này. Đoạn video do Reuters ghi lại được cho thấy khung cảnh chỉ còn lại đống đổ nát. Người dân cho biết các lực lượng của Thủ tướng Abiy Ahmed đã tấn công thành phố Mekelle bằng ít nhất 8 cuộc không kích trong 2 tuần vừa qua. Cuộc nội chiến ở Ethiopia giữa TPLF, tổ chức kiểm soát khu vực phía Bắc, và chính phủ Thủ tướng Ethiopia Abiy Ahmed ở thủ đô Addis Ababa đã diễn ra trong gần một năm qua, khiến cho hàng ngàn người thiệt mạng và hơn 2 triệu người mất nhà cửa. Nhiều cường quốc đang thúc giục hòa giải, thậm chí Hoa Kỳ đang đe dọa các biện pháp trừng phạt để ngăn chặn xung đột đang bùng phát trên khắp vùng sừng châu Phi, vốn đã chìm sâu trong biến động và nghèo khó. Chính phủ Ethiopia cho biết cuộc không kích hôm thứ Năm nhằm mục đích phá hủy nơi cất giữ thiết bị quân sự của TPLF. Chuyển sang một số thông tin nóng về Covid-19, một nghiên cứu vừa cho biết biến chủng A30 của virus corona được phát hiện ở Angola và Thụy Điển, rất cứng đầu và có thể chống lại kháng thể sinh ra nhờ vaccine của Pfizer và AstraZeneca.
Cụ thể, các nhà khoa học Đức đang tìm hiểu về biến chủng hiếm A30, được ghi nhận lần đầu tiên ở Tanzania thuộc châu Phi, sau đó gây bệnh cho nhiều người ở Angola và Thụy Điển vào mùa xuân năm nay. Theo báo cáo được phát hành tuần này tại chuyên san miễn dịch học tế bào và phân tử, biến chủng A30 có khả năng vượt trội về xâm nhập nhiều tế bào của vật chủ, bao gồm tế bào thận, gan, phổi. Đột biến A30 có thể tấn công những tế bào nhất định với mức độ hiệu quả cao hơn và còn phá được các kháng thể trung hòa chống virus corona. Nói tóm lại, A30 có thể tấn công tế bào theo cách chưa từng thấy ở những biến chủng trước đây và chống được kháng thể sinh ra nhờ tiêm vaccine của AstraZeneca và Pfizer. Báo cáo có đoạn viết, biến thể mới cũng chống lại thuốc đơn dùng Bamlanivimab, một loại thuốc dùng để điều trị COVID-19. Tuy nhiên, nếu sử dụng kết hợp giữa hai loại thuốc Bamlanivimab và Etevimab thì sẽ giúp cho người bệnh chiến đấu mạnh mẽ hơn với A30. Báo cáo của nhóm nghiên cứu Đức chưa được giới khoa học đánh giá chéo và kiểm chứng lại. Mặt khác, A30 hiện chưa được WHO xếp vào nhóm biến chủng đáng lo ngại bởi vì nó không xuất hiện phổ biến. Hôm 28 tháng 10, Nga ghi nhận 1.159 người chết vì COVID-19 trong vòng 24 giờ, lại là mức cao kỷ lục. Hiện Nga đang đứng thứ 5 thế giới về số ca nhiễm trung bình mỗi ngày. Các nhà tang lễ ở Nga đã phải thay đổi quy trình mai táng do đại dịch. Năm 2020, chỉ có nhân viên nhà tang lễ với trang phục bảo hộ tiến hành chôn cất người quá cố, thân nhân không được phép có mặt. Anton Avdiev, người đại diện cho công đoàn người lao động trong dịch vụ tang lễ Nga, nói với Reuters, không ai dự đoán được đại dịch COVID-19 lại gây áp lực lớn như vậy đến ngành nghề này. Ngoài ra, ông Anton bất bình khi bác sĩ đặt tử thi vào những túi zip màu đen. Điều đó có vẻ bất kính nhưng không thể làm khác hơn khi đại dịch chết chóc hoành hành. Phía công đoàn nói thêm, các nhà mai táng đều bị quá tải vì số bệnh nhân COVID-19 tăng lên liên tục, không chỉ ở thủ đô Moscow mà còn ở các vùng khác. Một số vùng như Nizhny Novgorod đang phải mở rộng nghĩa trang hoặc xây thêm nghĩa trang mới. Ngày 28 tháng 10, Moscow đã ban hành biện pháp chống dịch nghiêm ngặt nhất trong vòng một năm qua, giữa lúc con số nhiễm bệnh và người tử vong do COVID-19 đạt nhiều mốc kỷ lục mới. Ngược lại, tốc độ tiêm chủng vẫn chậm chạp. Cảnh sát Ukraine vừa công bố video một bác sĩ ngồi giữa bàn, còn lực lượng chức năng đeo khẩu trang phát hiện tiền mặt lên tới 12.000 đô la trong phòng làm việc. Cuộc đột kích của cảnh sát được phát trên truyền hình vào tuần này, diễn ra ở vùng Menetsky, là một trong hàng trăm vụ điều tra hình sự tại thị trường chợ đen chuyên bán giấy tờ giả mạo xét nghiệm và tiêm vaccine. Sau mùa hè khá yên bình, Ukraine hiện có tỷ lệ tử vong do COVID-19 cao hàng đầu thế giới, là một trong những nước nghèo nhất châu Âu. Ukraine tiến hành tiêm chủng chậm chạp từ đầu năm nay. Hiện giờ, chính phủ chật vật kêu gọi người dân tiêm phòng. Chỉ khoảng 7 triệu người trong số 41 triệu người Ukraine đã chích đầy đủ. Và khảo sát cho thấy, khoảng 50% người trưởng thành nghi ngờ hoặc không muốn tiêm vaccine. Chính phủ đã bắt buộc tiêm chủng cho nhiều nhân viên nhà nước, còn công dân chưa tiêm phòng bị hạn chế tới nhà hàng và sân vận động. Quy định mới khiến nhiều người bắt đầu đi tiêm vaccine. Tuy nhiên, những ai bài trừ vaccine thì muốn mua giấy tờ giả mạo ở chợ đen. Từ khi dịch bùng phát đến nay, Trung Quốc luôn theo đuổi chiến lược Zero Covid. Theo đó, dập dịch triệt để bằng việc đóng cửa biên giới, phong tỏa cục bộ và cách ly nghiêm ngặt. Mặc dù biện pháp cứng rắn đã giúp tổng số ca nhiễm ở Trung Quốc thấp hơn nhiều các quốc gia khác, đất nước tỷ dân lại đau đầu với chuỗi lây nhiễm mới ở ít nhất 11 tỉnh. Điều đó khiến cho 3 thành phố bị phong tỏa, bao gồm các thành phố như Lan Châu có 4 triệu dân và Ngạch Tể, Nạp Kỳ ở khu tự trị Nội Mông. Tiếp đó, thành phố Hắc Hà ở tỉnh Hắc Long Giang cũng đã bắt đầu phong tỏa vào hôm qua, 28 tháng 10, sau khi phát hiện một ca nhiễm mới. Giới chức yêu cầu cư dân Hắc Hà ở yên trong nhà, tuyệt đối không rời khỏi thành phố trừ những trường hợp khẩn cấp. Đồng thời, 1,6 triệu dân sẽ được xét nghiệm để truy tìm nguồn gốc lây nhiễm. Trung Quốc báo cáo 23 ca nhiễm nội địa vào hôm qua, thấp hơn một nửa so với ngày trước đó. Thủ đô Bắc Kinh đang chống dịch rất quyết liệt trước thềm đăng cai Olympics mùa đông vào đầu năm sau. Khám phá bí ẩn hôm nay, tìm hiểu về một hung thần đại dương là cá mập trắng. Thật ra, loài này bị mang tiếng oan vì chúng cắn người không phải do bản tính hung tợn như được miêu tả trên phim ảnh. Trên thực tế, cá mập trắng tấn công hiếm khi xảy ra. Năm 2020, có 57 vụ được ghi nhận trên toàn thế giới, theo dữ liệu của Đại học Florida. Còn từ năm 2015 đến năm 2019, có 80 sự cố mỗi năm liên quan đến cá mập trắng tấn công. Dù hiếm gặp, nhưng nếu chạm trán với cá mập trắng, nạn nhân thường thiệt mạng. Dù vậy, theo nghiên cứu vừa công bố hôm thứ Ba trên tạp chí Giao diện xã hội Hoàng gia, cá mập trắng cắn người là do nhầm lẫn.
Cá mập nhận biết màu sắc rất kém, gần như mù màu. Khả năng quan sát không gian của chúng cũng kém hơn con người rất nhiều. Ở dưới đại dương, cá mập nhìn lên mặt biển và không thể phân biệt được con người và con mồi của chúng như sư tử biển và hải cẩu. Cá mập trắng chủ yếu dựa vào sự chuyển động và độ tương phản ánh sáng của chủ thể trên mặt nước. Vì vậy, chúng dễ nhầm lẫn con người là thức ăn của mình, nhưng thực ra chúng không hợp khẩu vị lắm. Laura Ryan, người dẫn dắt nghiên cứu, nói trong cuộc họp báo ở Đại học Macquarie rằng vận động viên lướt ván dễ bị cá mập cắn gây tử vong nhất, đặc biệt là cá mập chưa trưởng thành. Chúng tôi phát hiện giữa người lướt ván bơi lội với hải cẩu và sư tử biển gần như giống hệt nhau trong mắt cá mập. Khi quan sát dưới mặt biển, cá mập không thể phân biệt được chi tiết nhỏ và màu sắc. Trích lời bà Ryan cho biết. Giáo sư Nathan Hart, cố vấn cho nhóm nghiên cứu, nói thêm rằng cá mập trắng trưởng thành hiếm khi tấn công con người vì chúng có tầm nhìn tốt hơn và qua thời gian cũng đã phân biệt được cái gì có thể ăn, cái gì không phải là con mồi của mình. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.